Chào anh em, lại là mình Hùng Đắc đây. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một cái chủ đề mà mình tin là bất kỳ fresher IT nào cũng từng hoặc là đang đau đầu suy nghĩ. Vừa mới ra trường, tấm bằng còn thơm mù mực thì một câu hỏi cực lớn đập ngay vào mặt. Giờ đi đâu, làm gì? Và quan trọng hơn cả là nên chọn nơi nào để gửi gắm 2 năm đầu sự nghiệp. Cái giai đoạn mà mình tin là giai đoạn vàng để định hình con người mình sau này. Thật sự là dạo gần đây, hộp thư của mình nhận được rất nhiều những dòng tin nhắn hoang mang y hệt như thế này. Cái câu chuyện này nó cứ lặp đi lặp lại và mình nhận ra đây không còn là nỗi lo của riêng một ai cả, mà nó gần như đã trở thành một nỗi sợ chung của cả một thế hệ fresher đang loay hoay ở ngã ba đường. Anh em biết không, cái nỗi sợ chọn sai nó ám ảnh kinh khủng luôn. Ở cái tuổi 22 này, chúng ta gần như không có gì trong tay ngoài thời gian và sức trẻ. Nhưng chớ trêu thay, đó lại là thứ chúng ta sợ lãng phí nhất. Sợ chỉ cần bước sai một bước thôi là sẽ tụt lại phía sau bạn bè. Nhìn đứa này, đứa kia khoe công ty xỉ, lương cao. Cái sự so sánh đó, nó ăn mòn chúng ta mỗi ngày. Vậy nên hôm nay, chúng ta sẽ ngồi lại, mổ xẻ thật kỹ vấn đề này nhé. Ok, giờ thì chúng ta hãy cùng nhau đi sâu vào vấn đề. Mình muốn kể cho anh em nghe về hai thế giới, hai môi trường làm việc hoàn toàn trái ngược nhau mà chính bản thân mình cũng đã từng trải qua. Mục đích ở đây không phải là để bảo anh em nên đi bên trái hay là rẽ bên phải, mà là để anh em thấy được sự thật trần trụi đằng sau mỗi lựa chọn nó là cái gì. Nào, hãy thử tưởng tượng nhé. Anh em bước vào một tòa nhà chọc trời, thang máy đi êm du, văn phòng thì rộng mênh mông, điều hòa lúc nào cũng mát rượi. Đó chính là bộ mặt của những gã khổng lồ công nghệ. Nó mang lại một cái cảm giác rất an toàn, rất chuyên nghiệp, nhưng nó cũng có thể là một chiếc lồng kính dù rất lộng lẫy. Ở Big Corp, cái điều tuyệt vời nhất mà anh em nhận được chính là sự bài bản. Mọi thứ, dù là nhỏ nhất, đều có quy trình. Anh em sẽ được những mentor lão làng dìu dắt, những người không chỉ dạy anh em cách code cho nó chạy, mà là code sao cho an toàn nhất. An toàn ở đây nghĩa là gì? Nghĩa là code sạch, dễ bảo trì, có tài liệu rõ ràng. Đây không chỉ là học code, mà là học cả một cái tư duy của kỹ sư chuyên nghiệp. Nó sẽ tạo ra một cái nền tảng cực kỳ vững chắc mà sau này anh em đi đâu cũng không sợ. Nhưng mà cái gì cũng có cái giá của nó đúng không? Cái giá của sự an toàn này là anh em có thể sẽ cảm thấy mình chỉ là một con ốc vít nhỏ xíu trong một cỗ máy khổng lồ. Và cỗ máy này thì nó chạy rất chậm. Sẽ có những lúc anh em code một cái task nhỏ chỉ trong 1 tuần, nhưng lại phải chờ thêm 2 tuần nữa chỉ để qua các vòng review rồi duyệt code. Dần dần, anh em có thể sẽ mất đi cái nhìn toàn cảnh, không thực sự hiểu được tại sao mình lại làm cái tính năng này, nó đóng góp được gì cho cả một sản phẩm lớn. Rồi, thế giới thứ hai thì ngược lại hoàn toàn. Startup ấy, nó giống như một con thuyền nhỏ đang lao đi giữa đại dương bao la. Nó có thể tăng tốc cực nhanh, nhưng chỉ một cơn sóng dữ ập đến thôi cũng có thể lật nhào bất cứ lúc nào. Không một ai biết chắc ngày mai sẽ ra sao, nhưng chính cái sự bất định đó lại tạo nên một sức hấp dẫn kỳ lạ. Ở startup, tầm ảnh hưởng của anh em là cực kỳ lớn. Có khi tối nay anh em để một dòng code lên, sáng mai nó đã thay đổi hoàn toàn trải nghiệm của hàng ngàn người dùng rồi. Tốc độ trưởng thành ở đây không tính bằng tháng mà là tính bằng tuần. Vì sao? Vì anh em buộc phải tự bơi, tự học tất cả mọi thứ, từ front-end, back-end cho đến cả DevOps. Anh em sẽ trở thành một kiểu siêu nhân bất đắc dĩ, vì nếu mình không làm thì sẽ chẳng có ai làm thay cả. Nhưng mà anh em phải tỉnh táo nhé. Startup chính là nơi đốt sực trẻ kinh hoàng nhất. Đó là những đêm thức trắng để cứu server sập lúc 2 giờ sáng. Đó là những cơn stress tột độ khi sếp thay đổi yêu cầu vào lúc 11 giờ đêm. Và cái điều đau đớn nhất có lẽ là khi công ty thông báo hết vốn. Cái nguy cơ mất việc, mất động lực là hoàn toàn có thật. Vậy, điểm mấu chốt ở đây là gì? Có thể tóm gọn lại như thế này. Big Hop sẽ dạy anh em cách làm cho đúng, tức là làm việc một cách chuyên nghiệp, bài bản, có quy trình. Còn Startup thì dạy anh em cách làm cho xong, tức là phải sinh tồn, phải linh hoạt, giải quyết vấn đề bằng mọi giá. Một bên là sự chỉn chu và một bên là tốc độ. Cả hai thật sự đều cực kỳ quý giá. Để mình kể cho anh em nghe một câu chuyện của chính bản thân mình đã từng rơi vào một cái tình huống khá là oái oăm, làm cho một công ty startup nhưng lại chuyên đi làm outsource cho các tập đoàn lớn. Và chính cái lúc đó, mình đã nhìn thấy rõ nhất sự mâu thuẫn và cả sự bổ trợ của hai cái mô hình này. Đây chính xác là cái suy nghĩ của mình lúc đó. Mình code xong một cái tính năng chỉ trong 2 ngày, theo đúng kiểu startup, nhưng mà lại mất tới 2 tuần chỉ để giải trình với đội kỹ thuật bên đối tác. Họ bắt mình viết tài liệu cho từng class, rồi giải thích tại sao lại chọn cái thư viện này mà không phải cái kia. Thú thật là lúc đầu, mình rất bực mình và cho rằng họ đang cố tình làm khó mình một cách vô lý. Nhưng mà, phải đến mãi sau này nhìn lại, mình mới thấy bài học đó nó thực sự quý giá. Chính cái sự khắt khe của Big Corp đã uốn nắn mình, giúp mình không trở thành một tay code cẩu thả. Còn cái máu lửa, cái tinh thần lead on của startup thì giúp mình không bao giờ sợ những bài toán khó. Cả hai đều là những bài học không thể nào thay thế được. Vậy thì cuối cùng, anh em nên chọn bên nào? Lời khuyên chân thành nhất của mình là đừng chọn dựa trên tên công ty hay là lương bổng.
mà hãy chọn dựa trên chính giai đoạn phát triển của bản thân anh em. Ok, bây giờ anh em hãy thành thật nhìn vào cái bảng này và tự hỏi bản thân mình xem. Nếu anh em cảm thấy mình còn thiếu kỷ luật, nền tảng chưa vững thì hãy chọn Bitcorp. Đừng có sợ làm ốc vít. Môi trường quy củ đó sẽ giúp anh em xây một cái gốc cực kỳ vững chắc. Ngược lại, nếu anh em là người tự học tốt, muốn tăng tốc và không ngại va chạm, Startup chính là môi trường lý tưởng. Nhưng có một điều kiện tiên quyết, hãy chắc chắn rằng ở đó có một người mentor thực thụ để dẫn dắt. Nếu không, anh em sẽ rất dễ đi sai đường. Và đừng quá nặng nề chuyện lương lậu. Mình nói thẳng nhé, ở tuổi 22, chênh lệch 1-2 triệu mỗi tháng không thể nào làm anh em giàu lên được. Nhưng thứ làm anh em giàu sau 5 năm nữa chính là giá trị cốt lõi, là những kỹ năng mà anh em tích lũy được trong giai đoạn này. Hãy tự hỏi mình, ở đây, sau 1 năm nữa, mình sẽ là ai? Mình sẽ có những kỹ năng gì trong tay? Và đây là điều quan trọng nhất. Ngay cả khi chúng ta lỡ chọn sai, nếu chúng ta chủ động học hỏi, chủ động cải thiện, chúng ta vẫn sẽ phát triển. Môi trường công ty nó chỉ chiếm 20% thành công thôi, 80% còn lại nó nằm ở chính thái độ của mỗi người chúng ta. Hy vọng là những chia sẻ vừa rồi đã giúp anh em bớt hoang mang phần nào. Mình biết lựa chọn này không hề dễ dàng và cũng không có quyết định nào là hoàn hảo cả. Dù anh em chọn lồng kính an toàn hay là bão gió đầy thử thách, điều quan trọng nhất là hãy giữ một cái đầu lạnh để cốt và một trái tim nóng vì nghề. Câu chuyện của mỗi người sẽ mỗi khác. Vậy quyết định của anh em là gì? Hãy chia sẻ bên dưới nhé. Mình là Hùng Đức, chúc anh em luôn vững tay chèo. Xin chào và hẹn gặp lại.